귀한 시간을 주셔서 참 감사합니다. Chúng con thật sự cảm tạ Đức Chúa Trời vì cái thời gian quý giá này. 하나님 앞에서 우리가 얼마나 낮고 또 아무것도 아닌 존재인가요? Xin Đức Chúa Trời giúp đỡ cho chúng con có thể hạ thấp mình trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 우리가 할 수 없는 것이 너무 많아 또 하나님께서 우리에게 은혜를 주셨습니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời vì Đức Chúa Trời đã ban cho chúng con ân huệ để chúng con có thể khiêm tốn trước mặt Đức Ngài. 주님이 우리 모든 사람을 위해서 죽으셨습니다. Chúa ơi, bây giờ thì có nhiều người mà bên cạnh chúng con đang chết. 또 주님께서 우리 모든 죄를 위해서 십자가에 죽으시고 Chúa ban cho những người đó mà có thể hối cải vì những cái tội lỗi mà Chúa đã chết trên thập tự giá. 주님 우리 여기 모였습니다. Chúa ơi, hôm nay chúng con nhóm họp tại đây. 그 은혜에 깊이 살 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể trong cái ân huệ đó. 하나님께서 우리에게 주신 그 은혜에 합당한 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể sống xứng đáng với cái ân huệ đó. 천지를 창조하시고 또 우리 인간 역사를 주관하시는 하나님, 저 인도해 주시기를 원합니다. Xin Chúa dẫn dắt chúng con để chúng con có thể truyền giảng cho những cái người xung quanh chúng con. 주님 이곳에 계셔서 저희 마음 열어주시고 하나님 말씀을 이해할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con để chúng con thông qua lời của Chúa mà chúng con có thể mở lòng của chúng con. 지금 각 사람 사정이 다릅니다. Xin Chúa ở cùng mỗi người ở đây. 주께서 각 사람의 사정 잘 아시오매 필요한 말씀 주시고 은혜를 베풀어 주시옵소서. Mỗi người trong chúng con thì có thể là có sức lực, không có sức lực, và mỗi người trong chúng con có thể là yếu đuối. 우리 중에 또 약한 성도들이 있다면 주님 영육간에 함께해 주시고 힘을 더해 주시옵소서. Xin Chúa luôn giúp đỡ cho chúng con để trong mỗi người chúng con mà có sức lực nhiều hơn nữa. 올 말에 있을 한국인 전도 집회, 또 6월에 있을 베트남인 전도 집회, 또 주께서 함께해 주시고 또 인도해 주시기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng xin Ngài luôn dẫn dắt chúng con, bởi vì trong tháng 5 này thì có hội thảo cho người Hàn Quốc, và trong tháng 6 có hội thảo cho người Việt Nam ạ. 베트남 날씨가 많이 덥습니다. Dạo này thì thời tiết của Việt Nam rất là nóng ạ. 주님 저희에게 함께해 주셔서 또 주를 향한 사랑과 또 형제 자매들 서로 열심으로 사랑해서 또 이런 기후의 어려움도 이길 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con để chúng con yêu thương nhau và những anh chị của chúng con yêu thương nhau. 우리를 사랑하시는 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con hợp ý thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 성경 고린도전서 함께 찾겠습니다. Giờ chúng ta hãy cùng nhau tìm sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 ạ. 고린도전서 1장입니다. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 ạ. 고린도전서 1장 2절입니다. Dạ, sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 câu 2 ạ. 1장 2절 우리 다 함께 읽어보도록 하겠습니다. Đoạn 1 câu 2 chúng ta hãy cùng nhau đọc ạ. 263쪽입니다. Trang 196 ạ. 고린도전서 1장 2절 함께 하겠습니다. Dạ, Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 câu 2 chúng ta hãy đọc cùng nhau ạ. 고린도에 있는 하나님의 교회 곧 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고 성도라 부르심을 입은 자들과 또 각처에서 우리의 주 곧 저희와 우리의 주 되신 예수 그리스도의 이름을 부르는 모든 자들에게. 오늘은 참된 교회에 대해서 좀 생각을 해보려고 합니다. Dạ, hôm nay chúng ta sẽ suy nghĩ về cái chủ đề hội thánh thật ạ. 그 교회는 거룩하게 구별된 무리라고 할 수 있어요. Và hội thánh thực là nhóm những người thánh hóa được biệt riêng ạ. 우리 방금 읽었던 성경에서 사도 바울이 이 교회가 이제 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고 성도라 부르심을 입은 자들이라고 말을 했습니다. Sứ đồ Phaolô định nghĩa hội thánh của Đức Chúa Trời là những người đã được thánh hóa trong Đấng Christ Giêsu. 우리가 이제 복음을 확실히 깨달은 다음에 또 하나 정확히 또 깨달아야 될 것이 하나 있다면 바로 그것이 교회에 대한 겁니다. Yeah. Có một điều mà sau khi nhận được sự cứu rỗi chúng ta phải hiểu biết, giống như chúng ta đã hiểu biết tin lành, cái điều đó chính là hội thánh. 물고기가 물을 떠나서는 살 수 없잖아요. 그러듯이 구원받은 그리스도인들은 하나님이 함께 하시는 무리,
즉 교회를 떠나서는 살 수가 없습니다. Cơ đốc nhân được sự cứu rỗi không được rời xa hội thánh, là thân thể của Chúa và là nhóm mà Đức Chúa Trời ở cùng. Giống như con cá rời khỏi nước thì không thể sống được. 사람들은 흔히 이렇게 교회라고 하면은 이런 이제 건물, 교회 당을 떠올리기 쉽습니다. Nhiều người thường nhớ đến cái tòa nhà của hội thánh đó và nói hội thánh đó là cái tòa nhà đó là cái hội thánh. 근데 성경에서는 이런 건물을 교회라고 부르지 않습니다. Nhưng mà trong Kinh Thánh không có nói tòa nhà là hội thánh nào. 이 교회라는 원래 이렇게 단어가 에클레시아라는 의미인데 구별된 어떤 빼낸 무리들 또 구별된 사람들이란 의미가 있습니다. Tiếng từ hội thánh theo tiếng gốc hay là cái ecclesia, và từ này có nghĩa là nhóm những người được lấy ra, nhóm những người được biệt riêng. 그러니까 이 세상에 살고 있는 사람들 중에서 하나님이 특별히 구별해서 빼어낸 사람들, 그 사람들이 바로 교회인 겁니다. Nhóm của những người được lấy ra và được biệt riêng trong những cái người mà ở trên thế gian này, đó chính là hội thánh. 우리 성경 히브리서 10장을 한번 찾아볼까요? Dạ, chúng ta hãy tìm sách Hebrew đoạn 10 ạ. 히브리서 10장 10절입니다. Sách Hebrew đoạn 10 ạ. Câu 10 ạ. 362쪽입니다. Trang 279 ạ. 이 뜻을 조차 예수 그리스도의 몸을 단번에 들으심으로 말미암아 우리가 거룩함을 얻었노라. Theo ý muốn đó, chúng ta được thánh hóa nhờ sự dâng thân thể của Đức Chúa Giêsu Christ một lần đủ cả. 이 사도 바울이 우리가 예수 그리스도의 몸을 단번에 들으심으로 말미암아 거룩함을 얻었다라고 분명히 말씀을 했습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói là chúng ta được thánh hóa nhờ sự dâng thân thể của Đức Chúa Giêsu Christ. 그렇다면 성도는 얼마나 거룩하게 된 사람들일까요? 얼마나? Nếu như vậy thì tín đồ được thánh hóa tới mức độ nào ạ? 구원받은 그리스도인들은요, 하나님만큼이나 거룩하게 된 사람들입니다. Cơ đốc nhân được sự cứu rỗi là cái đối tượng được thánh hóa giống như Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 모든 사람은 죄인으로 태어나서 성경의 말씀처럼 죄를 물마심처럼 마시고 살았다라고 이야기를 합니다. Tất cả con người sinh ra là tội nhân, sống phạm tội như là uống nước ạ. 그래서 성경은 로마서 3장에 의인은 없나니 하나도 없다라고 분명히 말씀하고 있습니다. Dạ, cho nên sách Kinh Thánh đã nói là chẳng có một ai công chính cả. 그러니까 하나님처럼 거룩한 사람은 결코 없다 이런 의미죠. Ý nghĩa là không có người nào thánh khiết giống như Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 그래서 모든 사람이 하나님이 없는 영원한 지옥으로 가는 운명에 빠져 있다라고 말을 할 수 있습니다. Do đó tất cả con người có kết cục là đi vào địa ngục đời đời chứ không có cách nào khác. 천국은 죄가 호리만큼이라도 있어도 갈 수가 없는 것이고 하나님 같은 그런 거룩한 사람이 아니면 절대로 갈 수가 없는 곳입니다. Bởi vì thiên đàng là nơi nếu con người có tội lỗi, dù là tội lỗi nhỏ thì cũng không thể vào được, và nếu không phải là người thánh khiết giống như Đức Chúa Trời thì cũng không thể vào được. 그런데 하나님은 죄는 미워하지만 죄인은 분명히 사랑하십니다. Dù Đức Chúa Trời ghét tội lỗi nhưng mà Ngài yêu thương tội nhân. 왜냐하면 사람 속에 하나님의 형상인 그 영혼이 있기 때문입니다. Bởi vì bên trong con người có linh hồn là hình ảnh của Đức Chúa Trời. 그래서 하나님 인간의 죄를 사하시기 위해서 사람의 몸을 입고 이 세상에 오셨는데 그분을 바로 예수 그리스도라고 부르는 거죠. Cho nên Đức Chúa Trời mặc hình dáng của con người và đến trên đất này để tha thứ tội lỗi của nhân loại. Đức ấy chính là Đức Chúa Giêsu. 예수님은 죄가 하나도 없으셨지만 온 인류의 모든 죄를 담당하시려고 십자가에 못 박혀서 우리를 위해서 죽으셨습니다. Chúa Giêsu là đấng không có tội lỗi, gánh tất cả tội lỗi của con người và đổ huyết mà chết trên thập tự giá. 우리가 지은 모든 죄, 과거의 죄뿐만 아니라 미래의 죄, 그리고 마음과 몸으로 지은 모든 그런 죄를 위해서 다 담당하셨습니다. Đấng ấy không chỉ gánh tội lỗi mà chúng ta đã phạm trong quá khứ và tội lỗi hiện tại, mà còn gánh mọi tội lỗi trong tương lai và gánh mọi tội lỗi của chúng ta đã phạm bằng tấm lòng và thân thể của chúng ta. 그래서 예수님이 이제 피 흘려서 죽으셨기 때문에 우리의 모든 죄가 완전히 해결이 됐고, 그래서 우리를 하나님 앞에서 구별된 사람으로 또 거룩한 자로 만들어 놓으신 겁니다. Yeah. Chúa Giêsu đã làm cho chúng ta trở thành cái người được xóa bỏ hoàn toàn mọi tội lỗi của chúng ta bằng sự đổ huyết mà chết trên thập tự giá, và làm cho chúng ta trở thành cái người được biệt riêng và người được thánh hóa. 따라서 구원받은 사람은 하나님 앞에서 하나님만큼이나 거룩한 존재가 된 겁니다. Do đó cái tín đồ được sự cứu rỗi trước mặt Đức Chúa Trời là cái sự tồn tại thánh khiết giống như Đức Chúa Trời. 그래서 방금 이 말씀에서 사도 바울이 우리가 거룩함을 얻었다라고 설명을 했습니다. Sứ đồ Phaolô đã giải thích là chúng ta đã được thánh hóa. 하나님이 우리를 이렇게 조금씩 거룩하게 했던 것이 아니라 단번에 거룩하게 하신 거예요. Đức Chúa Trời không làm cho chúng ta thánh hóa từng chút một
mà làm cho chúng ta thánh hóa một lần duy nhất mà thôi. 우리가 지금 우리 자신을 봐도 가끔 허물이 있고 부족하고 죄가 있지만 하나님이 우리의 모든 죄를 영원하게 단번에 사하시고 우리를 거룩하다라고 선언을 하신 겁니다. Khi chúng ta nhìn xem bản thân mình thì chúng ta cũng có đầy dẫy thiếu sót, đầy dẫy tội lỗi và sai lầm. Nhưng mà Đức Chúa Trời tha thứ mọi tội lỗi của chúng ta đời đời một lần duy nhất và làm cho chúng ta thánh hóa đời đời một lần duy nhất. 그래서 하나님께서는 우리를 값없이 의롭다고 하셨습니다. Đức Chúa Trời đã làm cho chúng ta trở nên công chính mà chúng ta không trả một giá nào. 이 사실을 믿는 우리는 바로 하나님 앞에서 의인이 된 겁니다. Chúng ta tin sự thật này thì chúng ta là người công chính. 그런데 우리의 영혼은 이렇게 구원을 받았지만 육신은 구원을 받은 게 아닙니다. Thế nhưng có cái tình trạng linh hồn của chúng ta được sự cứu rỗi rồi, nhưng mà thể xác vẫn chưa được sự cứu rỗi. 이제 이 육신까지 구원을 받게 되면 우리 몸은 부활하신 예수님처럼 신령하고 영광스러운 그런 몸을 갖게 되는 겁니다. Nếu cả thể xác này được sự cứu rỗi thì thân thể của chúng ta được biến hóa thành hình ảnh thuộc linh và vinh quang giống như Chúa Giêsu phục sinh. 우리 성경 고린도 전서를 한번 찾아가 보겠습니다. Giờ chúng ta hãy tìm sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 một lần ạ. 고린도전서 15장입니다. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15. 고린도전서 15장 44절입니다. Và sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 câu 44 ạ. 육의 몸으로 심고 신령한 몸으로 다시 사나니 육의 몸이 있은즉 또 신령한 몸이 있느니라. Gieo xuống là thân thể vật chất, nhưng sống lại là thân thể thuộc linh. Nếu đã có thân thể vật chất thì cũng có thân thể thuộc linh. 그리고 49절입니다. Dạ câu 49 nữa. 49절은 함께 읽어볼까요? Dạ câu 49 chúng ta hãy đọc cùng nhau ạ. 우리가 흙에 속한 자의 형상을 입은 것 같이 또한 하늘에 속한 자의 형상을 입으리라. 그 사도 요한은 그가 나타나심이 되면 우리가 그와 같을 줄을 아는 것은 그에 계신 그대로 볼 것을 인함이니라고 요한일서 3장 2절에 말씀을 했는데요. Dạ, sứ đồ Giăng đã nói trong sách Giăng nhất đoạn 3 câu 2 là chúng ta biết rằng khi Ngài hiện đến chúng ta sẽ giống như Ngài vì chúng ta sẽ thấy Ngài như Ngài vốn có vậy. 그러니까 예수님께서 이제 공중에서 재림을 하시게 될 때 그리스도인도 예수님처럼 확실하게 변화될 것입니다. Nếu Đức Chúa Giêsu tái lâm trên không trung thì Cơ Đốc nhân cũng sẽ được biến hóa giống như Chúa Giêsu. 예수님께서 3일 만에 부활하셨을 때 그 예수님을 많은 사람들이 목격을 했고요. 또 요한일서라는 성경이 기록될 때 요한이 살아 있었을 때 그때에도 부활하신 예수님을 목격한 사람들이 많이 살아 있었습니다. Khi mà Chúa Giêsu phục sinh sau 3 ngày thì nhiều người đã nhìn thấy Chúa Giêsu phục sinh và lúc sứ đồ Giăng ghi chép lại trong sách Giăng nhất thì những cái người chứng kiến Chúa Giêsu phục sinh vào lúc đó vẫn còn sống. 이 고린도전서도 그렇고 요한일서도 그렇지만 예수님께서 우리 이 땅에 재림하실 때에 반드시 우리도 예수님의 모습처럼 확실하게 변화될 것을 확신에 차서 이렇게 기록을 하고 있는 겁니다. Sứ đồ Giăng đã giải thích là khi Chúa Giêsu tái lâm trên không trung thì chúng ta sẽ thấy y hệt cái hình ảnh của Chúa Giêsu đó và chúng ta cũng được biến hóa thành cái thể xác vinh quang giống như đứng đó. 그래서 빌립보서 3장 21절에 사도 바울도 주께서 우리 낮은 이 몸을 주의 영광의 그 몸의 형체와 같이 변케 하실 것이다라는 약속을 하셨어요. Và sứ đồ Phaolô cũng đã nói là Ngài sẽ biến hóa thân thể thấp hèn của chúng ta giống như thân thể vinh quang của Ngài trong sách Philip đoạn 3. 머지않아서 주님이 공중에 재림하실 때 모든 성도들, 구원받은 모든 성도들은 주님이 가진 영광의 몸처럼 변화가 될 겁니다. Không lâu nữa khi Đấng Christ tái lâm trên không trung thì thân thể của tín đồ được sự cứu rỗi sẽ được biến hóa thành thân thể vinh quang ạ. 자, 그래서 우리가 이 구원받은 사람으로서 이 세상에 살 때 거룩하게 하나님께서 하신 사람답게 거룩하고 구별된 삶을 살아야 합니다. Do đó, Cơ Đốc nhân được sự cứu rỗi phải trở thành cái người được biệt riêng, thánh hóa trước thế gian này ạ. 그리스도인들은 그리스도 예수 안에서 거룩해지고 또 성도라고 부르심을 입은 자들이거든요. Cơ Đốc nhân là những người đã được thánh hóa trong Đấng Christ Giêsu và được gọi là thánh đồ. 그 하나님께서 구약 시대에 이스라엘 백성들에게요, 그 소나 양의 10분의 1이 있을 때, 소나 양이 있을 때 그 소나 양을 막대기 아래로 지나가게 하고 그 중에 10번째는 무조건 하나님의 것으로 성물로 구분을 시켰다라고 이제 성경이 출애굽기에 이야기를 하고 있어요. Và trong sách Xuất Ai Cập ký thì có nói là Đức Chúa Trời đã phán với dân chúng Israel là về 1/10 của đàn bò hay chiên, tức là con thứ 10 đi qua dưới cây gậy của người chăn đều là vật thánh dâng lên Đức Giê-hô-va. 그러니까 이스라엘 백성들이 이렇게 동물들이 짐승들이 지나갈 때 그 중에 10번째는 무조건 하나님의 것으로
거룩한 것으로 구분을 따로 했습니다. Khi con thú vật đi qua cây gậy của người chăn thì dân chúng Israel biệt riêng mỗi con thú vật thứ 10 thành vật thánh của Đức Chúa Trời. 그러니까 하나님이 이렇게 특별히 하나님께 구별된 것을 거룩하다라고 말을 하는 거예요. Đức Chúa Trời đã nói là những cái vật đặc biệt được biệt riêng là những vật thánh. 이처럼 예수님 안에서 우리가 거룩해졌다 뭐 이런 말은요. 하나님께서 우리 성도들을 하나님의 것으로 특별하게 따로 구분을 시켜놨다라는 의미입니다. Cái lời đã được thánh hóa trong Đấng Christ Giêsu có ý nghĩa là Đức Chúa Trời đã đặc biệt lấy tín đồ ra khỏi thế gian và đặc biệt riêng cho thuộc về Đức Chúa Trời. 이렇게 거룩하게 구별된 무리, 그게 우리 교회입니다. 교회. Dạ, nhóm những người thánh hóa được biệt riêng như thế này chính là hội thánh. 우리가 고린도전서 1장 2절 아까 읽었는데요. 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고 성도라 부르심을 입은 자들이 바로 교회입니다. Dạ, trong sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 câu 2 thì sứ đồ Phao-lô có giải thích về hội thánh của Đức Chúa Trời là những người được thánh hóa trong Đấng Christ Giêsu và được kêu là thánh đồ. 우리 보고 있으니까 고린도전서 16장 19절을 보실까요? Dạ, chúng ta hãy xem sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 16 ạ. 고린도전서 16장 19절입니다. Dạ, câu 19 ạ. 보면은 아시아의 교회들이 너희에게 문안하고 아굴라와 브리스가와 그 집에 있는 교회가 주 안에서 너희에게 간절히 문안하고 Các hội thánh tại vùng Asia chào thăm anh em. Aquila, Berisin và hội thánh nhóm lại trong nhà họ gửi lời thăm anh em trong Chúa. 여기서도 알 수 있듯이 교회는 건물을 가리키는 것이 아닙니다. Ở đây thì hội thánh không phải biểu thị là tòa nhà giống như chúng ta có thể biết. 건물이 어떻게 문안을 할 수가 있겠어요? Dạ, tòa nhà thì làm sao có thể hỏi thăm ạ? 이 교회는 분명히 구원받은 성도들의 무리를 의미하는 겁니다. Hội thánh ý nghĩa là nhóm những thánh đồ được sự cứu rỗi. 그래서 성경 골로새서에 보면 눈바와 그 여자의 집에 있는 교회, 뭐 빌레몬서에 보면은 아키포와 그 집에 있는 교회라는 그런 표현들이 등장을 합니다. Do đó có những biểu hiện giống như thế này xuất hiện trong Kinh Thánh. Trong sách Cô-lô-se thì hội thánh nhóm trong nhà bà và trong sách Phi-lê-môn đoạn 1 thì hội thánh tại nhà anh ấy. 이 교회는 하나님이 창세전에 계획을 한 겁니다. Dạ, hội thánh mà Đức Chúa Trời đã lên kế hoạch trước khi sáng thế. 하나님께서 언제부터 교회를 계획하셨다고요? Nếu thế thì Đức Chúa Trời đã lên kế hoạch cho hội thánh từ khi nào ạ? 창세전에 합니다. 창세전에. 인류 인류 역사를 시작하기 전에 미리 하나님 교회를 계획하신 겁니다. Đức Chúa Trời đã lên kế hoạch về hội thánh trước khi bắt đầu lịch sử của con người. 하나님이 또 교회를 통해서 역사하실 것을 미리 계획하시고 또 예정하셨어요. Ý nghĩa là Đức Chúa Trời đã lên kế hoạch trước và ấn định trước là sẽ làm việc thông qua hội thánh. 우리 고린도후서 다음에 에베소서입니다. Dạ, sau sách Cô-rinh-tô thì chúng ta tìm sách Ê-phê-sô ạ. 갈라디아서 에베소서. Galati rồi tới Ê-phê-sô ạ. 에베소서 1장입니다. Ê-phê-sô đoạn 1 ạ. 1장 4절은 한국 분이 5절은 베트남 분들이 함께 읽겠습니다. Dạ, sách Ê-phê-sô đoạn 1 câu 4 thì người Hàn Quốc đọc và câu 5 thì người Việt Nam sẽ đọc ạ. 곧 창세전에 그리스도 안에서 우리를 택하사 우리로 사랑 안에서 그 앞에 거룩하고 흠이 없게 하시려고 Trong tình yêu thương, Ngài đã định sẵn cho chúng ta địa vị làm con nuôi của Ngài bởi Đức Chúa Giêsu Christ theo mục đích tốt đẹp của ý muốn Ngài. 이 말씀처럼 하나님께서는 창세 전에 그리스도 안에서 우리를 택하셨습니다. Dạ, giống như cái lời này thì trước khi sáng thế Đức Chúa Trời đã chọn chúng ta trong Đấng Christ. 그러니까 전능하신 하나님께서는요 이미 이렇게 영원 속에 계시기 때문에 천지를 창조하시기 전부터 인류 역사의 끝까지 다 한꺼번에 보고 계셨어요. Đức Chúa Trời toàn trí toàn năng và hằng sống đang nhìn thấy tất cả cho đến cuối cùng của lịch sử nhân loại trước khi sáng tạo trời và đất. 그 하나님께서 우리를 예정하신 겁니다. Cái Đức Chúa Trời đó đã định sẵn cho chúng ta rồi ạ. 이 말씀에서 이렇게 우리라는 그 존재가 개인을 가리키는 것이 아니고요. 예수님으로 말미암아 구원받을 사람들 그 무리를 이야기를 하는 겁니다. Chúng ta trong cái lời này không phải là cá nhân mà biểu thị những cái người được sự cứu rỗi qua Đấng Christ Giêsu. 하나님이 예수님을 통해서 사람이 거듭나게 하시고 그 거듭난 사람들이 하나님의 자녀가 되고 그 하나님의 자녀들이 하나님의 교회가 될 것을 미리 예정하신 겁니다. Đức Chúa Trời định sẵn trước khi sáng thế là làm cho những người tái sinh trong Đấng Christ Giêsu trở thành con cái của Đức Chúa Trời và bởi những người đó hội thánh là thân thể của Đấng Christ được hình thành. 그러니까 이 우리라는 무리 안에는 누구든지 다 들어올 수가 있습니다. Trong cái nhóm này thì bất kỳ ai cũng có thể đi vào được. 그러니까 각
한 사람 개인을 하나님께서 예정하신 것이 아니라 누구든지 그리스도 예수를 믿는 자는 그 예정 속으로 들어올 수 있게 하신 겁니다. Ý nghĩa là không phải Đức Chúa Trời chọn từng cá nhân, mà Đức Chúa Trời đã định cho bất cứ người nào tin vào Đấng Christ Giêsu đi vào trong cái nhóm này. 예를 들어서 교회마다 각 전도 집회, 크고 작은 전도 집회가 계획이 돼 있습니다. Và ví dụ là có hội thánh lên kế hoạch về cái hội thảo lớn và nhỏ. 몇 달 전에 혹은 뭐 몇 년 전에도 전도 집회가 예정이 돼 있습니다. 시간과 장소도 예정이 돼 있고 어떤 말씀을 공부할 건지도 다 예정이 돼 있습니다. Từ trước mấy tháng thì lên kế hoạch về thời gian và chọn địa điểm và cũng lên kế hoạch chuẩn bị về việc sẽ học cái nội dung nào. 네, 그러나 참석하는 사람이 예정된 건 아닙니다. Thế nhưng mà không có lên kế hoạch về người tham dự. 그냥 그 시간에 그 해당 시간에 교회 당에 들어오면은 그 예정된 모임에 참석해서 예정된 말씀을 듣고 그렇지 않으면 참여하지 못하는 거예요, 그냥. Ý nghĩa là nếu mà người nào đi vào nhà hội thánh trong cái thời gian đã được dự định thì người đó được tham dự vào trong buổi nhóm đã được sắp xếp trước, và nếu như người đó không đến được thì không thể tham dự vào trong cái buổi nhóm đó. 그러니까 하나님께서 창세 전에 이 교회를 예정하셨고 누구든지 구원을 받기만 하면 그 교회 안에 들어오는 걸로 예정이 된 겁니다. Đức Chúa Trời đã định sẵn hội thánh này trước khi sáng thế, và nếu như người nào đó được sự cứu rỗi thì cũng có thể đi vào hội thánh này. 성경 디모데전서 2장 4절에 있는 것처럼 하나님은 모든 사람이 구원을 받길 원하시잖아요. 그래서 모든 사람이 그 예정된 교회 안으로 들어오기를 원하십니다. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn mọi người được cứu rỗi và nhận biết chân lý, và mong đợi bất kỳ ai cũng có thể đi vào trong hội thánh đã được lên kế hoạch trước. 우리 형제자매들께서 구원을 받은 것은 바로 하나님께서 창세전에 예비하신 그 복을 우리가 받고 그 복 안으로 들어온 겁니다. Chúng ta nhận biết tình yêu thương của Đức Chúa Trời và đi vào trong hội thánh, ý nghĩa là chúng ta đã dự vào phước lành mà Đức Chúa Trời đã định trước khi sáng thế. 하나님께서는요 모든 복을 교회 안에 두셨습니다. Đức Chúa Trời đã đặt mọi phước lành ở trong hội thánh. 그래서 시편 133편 1절에도 형제가 연합하여 동거함이 어찌 그리 선하고 아름다운고, 그리고 3절에는 거기서 여호와께서 복을 명하셨나니 곧 영생이로다라는 말씀이 있습니다. Cái giải sách Thi Thiên đã nói là kìa anh em ăn ở hòa thuận với nhau thật tốt đẹp biết bao, vì tại đó Đức Giê-hô-va đã ban phước lành, tức là sự sống đời đời. 복 중에서 가장 큰 복은 영생의 복입니다. Phước lành lớn nhất trong những phước lành mà Đức Chúa Trời ban cho là phước lành của sự sống đời đời. 또 하나님이 이 복음으로 우리를 불러서 교회 안에 들어오게 하셨는데 그렇다면 하나님께서는 언제 복음을 계획하셨을까요? Và Đức Chúa Trời lên kế hoạch là kêu gọi chúng ta bởi cái tin lành này đi vào hội thánh. Nhưng nếu thế thì Đức Chúa Trời đã lên kế hoạch về tin lành này khi nào ạ? 이것도 창세 전에, 영세 전에 계획하신 겁니다. Cái việc này Đức Chúa Trời đã lên kế hoạch trước khi sáng thế. 우리 성경 로마서 16장을 가겠습니다. Dạ, 로마 chúng ta hãy 16장. tìm sách Roma đoạn 16 ạ. 로마서 16장 25절입니다. Sách Roma đoạn 16 câu 25 ạ. 로마서 16장 25절, 26절입니다. Dạ, câu 25 và câu 26 ạ. 25절은 베트남 분들께서, 26절은 한국 분이 함께 읽겠습니다. Dạ, câu 25 thì người Việt Nam chúng ta đọc, và câu 26 thì người Hàn Quốc sẽ đọc ạ. Ngợi ca đấng có quyền làm vững mạnh anh em theo tin lành của tôi và lời giảng của Đức Chúa Giêsu Christ, theo sự mặc khải về điều mầu nhiệm vốn đã được giấu kín từ nghìn xưa. 이제는 나타나신 바 되었으며 영원하신 하나님의 명을 조차 선지자들의 글로 말미암아 모든 민족으로 믿어 순종케 하시려고 알게 하신 바 그 비밀의 계시를 조차 된 것이니 이 복음으로 너희를 능히 견고케 하실. 25절에 보면 나의 복음, 즉 사도 바울이 전하는 복음하고 예수 그리스도를 전파함, 뭐 이건 결국 같은 말입니다. Khi chia xem trong câu 25 thì có cái câu là tin lành của tôi, tức là tin lành mà sứ đồ Phaolô rao truyền và lời giảng của Đức Chúa Giêsu, là hai cái lời này giống nhau. 예수 그리스도를 전파하는 것, 그게 바로 복음이지 않습니까? Vì cái lời giảng của Đức Chúa Giêsu là tin lành. 바울이 여기에서 이 복음이라는 것이 영세 전에 감추었다가 이제는 나타나신 바 됐다라고 설명하고 있습니다. Sứ đồ Phaolô đã giải thích tin lành này là cái được giấu kín từ nghìn xưa và đã mặc khải cho đến bây giờ. 세상이 창조되기 전에 하나님께서 복음을 기획하셨고 하나님이 그 복음을 잠깐 감추어 두셨다가 그 복음이 지금 나타나서 우리가 살고 있는 이 시대에 전해지고 있는 겁니다. Trước khi thế gian này được sáng tạo thì tin lành đã được lên kế hoạch, và tin lành mà Đức Chúa Trời đã giấu kín rồi cho xuất hiện là tin lành mà bây giờ chúng ta đang rao truyền ở thời đại mà chúng ta đang sống. 그러니까 우리는 영세 전, 창세 전에 계획된 복음과
또 교회 안에 속해서 살고 있는 겁니다. Ý nghĩa là chúng ta đang thuộc về Tin Lành và Hội Thánh đã được lên kế hoạch từ nghìn xưa rồi ạ. 그리고 그 교회는 예수님이 세우신 겁니다. Dạ, và Chúa Giêsu đã xây dựng Hội Thánh ạ. 교회는 누가 세우신다고요? Nếu như vậy thì Chúa Giêsu đã nếu như vậy thì cái Hội Thánh này ai đã xây dựng ạ? 하나님께서 사람의 모습으로 오신 그 예수님께서 교회를 세우십니다. Dạ. Đức Chúa Trời đã đến thế gian này bằng hình ảnh của con người, tức là Đức Chúa Giêsu rồi xây dựng Hội Thánh ạ. 우리 마태복음 16장 한번 보시겠습니다. Dạ, chúng ta hãy tìm sách Matthew đoạn 16 ạ. 마태복음 16장입니다. Sách Matthew đoạn 16 ạ. 마태복음 16장 18절부터 19절까지입니다. Dạ, Matthew đoạn 16 từ câu 18 đến câu 19 ạ. 제가 읽겠습니다. Dạ, một số sẽ đọc cho ạ. 또 내가 내게 이르노니 너는 베드로라 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. 내가 천국 열쇠를 네게 주리니 네가 땅에서 무엇이든지 매면 하늘에서도 매일 것이요 네가 땅에서 무엇이든지 풀면 하늘에서도 풀리리라 하시고 Còn ta bảo con rằng con là Phi-rơ, ta sẽ xây dựng hội thánh ta trên đá này, các cửa âm phủ không thắng được hội đó. Ta sẽ giao chìa khóa vương quốc thiên đàng cho con. Bất cứ điều gì con buộc dưới đất cũng sẽ buộc ở trên trời, và bất cứ điều gì con mở ở dưới đất cũng sẽ được mở ở trên trời. 여기 18절에서 예수님이 분명히 말씀하시기를 내 교회를 세우겠다. 내 교회라고 말씀하셨죠. Dạ, trong cái câu 18 này thì Đức Chúa Giêsu đã nói là ta sẽ xây dựng hội thánh, đúng không ạ? 만약에 어떤 목회자가 어떤 교회를 내 교회라고 표현을 한다면 그건 전혀 성경적이지 않습니다. Nếu cái nhà truyền giáo nào đó nói là cái hội thánh này là hội thánh của tôi, thì cái điều đó không có hoàn toàn đúng với Kinh Thánh. 교회는 결코 사람의 교회가 될 수가 없습니다. Dạ, hội thánh tuyệt đối không thể là cái hội thánh của con người. 그리고 주님께서는 이 교회에 천국의 열쇠를 주겠다고 말씀하십니다. Dạ, Đức Chúa Giêsu đã nói là ban chìa khóa của thiên đàng cho cái hội thánh này. 이 좁은 문으로 들어가는 그 열쇠 있잖아요. 천국으로 가는 그 열쇠를 교회에 하나님께서 예수님께서 주신 겁니다. Dạ, ý nghĩa là Đức Chúa Giêsu ban cho cái hội thánh cái chìa khóa đi vào trong cửa hẹp, cái chìa khóa đi vào thiên đàng. 그래서 우리가 살고 있는 이 시대를 교회 시대 혹은 또 성령 시대라고 말을 하기도 하죠. Cho nên thời đại mà chúng ta đang sống được gọi là cái thời đại của hội thánh hoặc là thời đại của Đức Thánh Linh. 왜냐하면 이제 성령이 교회 안에서 역사를 하기 때문입니다. Bởi vì cái thời đại này là cái thời đại mà Đức Thánh Linh làm việc trong hội thánh. 또한 이 시대를 은혜의 시대 이렇게도 부르기도 합니다. Và hơn nữa thời đại này được gọi là thời đại của ân huệ. 왜냐하면 율법을 통해서가 아니라 하나님께서 이미 주신 은혜를 통해서 사람이 그 은혜를 믿고 천국에 가기 때문에 그렇습니다. Không phải chúng ta đi vào thiên đàng thông qua luật pháp, mà bởi vì thời đại chúng ta đi vào thiên đàng bằng đức tin và ân huệ mà Đức Chúa Trời đã ban cho. 유대인들은 지금도 많은 사람들이 예수님을 믿지 않습니다. Dạ. Bây giờ nhiều người Do Thái thì cũng không có chấp nhận Chúa Giêsu là Đấng Christ. 그래서 예수님이 오신 이후로 약 2000년간 이방인의 시대가 흘러가고 있습니다. Từ lúc sau khi Chúa Giêsu đến trên đất này thì trong hơn 2000 năm thời đại của dân ngoại đang được nối tiếp. 유대인이 아니라 이제 이방인들이 예수님이 하신 일을 믿고 구원을 받는 시대이기 때문에 지금 시대를 이방인의 시대라고 부르기도 합니다. Ý nghĩa là thời đại này là thời đại của dân ngoại tin vào việc Đấng Christ Giêsu đã làm và họ tin cái điều đó và họ được thánh hóa, cho nên chúng ta gọi thời đại này là thời đại của dân ngoại. 하나님께서 교회를 예정하시고 또 그 교회에게 천국의 열쇠를 주시고 또 사람들에게 그 복음을 전파해서 구원받게 하는 그 시대. Yeah. Thời đại mà Đức Chúa Trời đã lên kế hoạch về hội thánh và ban cho cái hội thánh đó chìa khóa của thiên đàng, nên những người đã được sự cứu rỗi, truyền giảng tin lành và làm cho những người không tin được sự cứu rỗi. 그 시대가 바로 지금 우리 시대입니다. Cái thời đại đó chính là cái thời đại của chúng ta. 교회의 가장 큰 역할과 사명은 복음을 전하는 것입니다. Nhiệm vụ lớn nhất và sứ mạng lớn nhất của hội thánh là rao truyền tin lành. 하나님은 성부 하나님, 성자 하나님, 그리고 성령 하나님 이 세 분이 한 분입니다. Yeah. Đức Chúa Trời vừa là Đức Chúa Cha, là Đức Chúa Con, là Đức Thánh Linh, và ba đấng này là một. 세 분인데 동시에 또 한 분이기도 한데 이 삼위일체 하나님이 무슨 일을 하실까요? Dạ, ba đấng này đồng thời là một, nhưng mà cái việc mà ba đấng này làm là gì ạ? 성부 하나님은 구원을 계획하시고 성자 예수님은 구원을 완성하셨습니다. Đức Chúa Cha lên kế hoạch về sự cứu rỗi và Đức Chúa Con hoàn thành sự cứu rỗi đó. 근데 만약 거기서만 끝난다면 누가 복음을 어떻게 알고 구원을 받을 수가 있겠습니까? Thế nhưng nếu như cái việc đó chỉ đến đây rồi dừng thì con người làm sao biết được tin lành và làm sao nhận được sự cứu rỗi ạ? 그래서 이 복음을 땅 끝까지 전하고 증거하는 일을 하기 위해서 성령 하나님이 이 땅에 계시는 겁니다.
Cho nên Đức Thánh Linh làm công việc truyền giảng và làm chứng về tin lành cho đến cuối cùng của trái đất. 예수님께서는 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라 라고 분명히 말씀하셨습니다. Dạ, Chúa Giêsu đã nói là nhưng khi Đức Thánh Linh giáng trên các con thì các con sẽ nhận lấy quyền năng và làm chứng nhân cho ta tại thành Jerusalem, cả xứ Jude, xứ Samari cho đến cùng trái đất. 그러니까 예수님이 이루신 구원의 복음을 성령 하나님께서 이 땅끝까지 전하게 하는 그런 역할을 하는 겁니다. Dạ. Ý nghĩa là Đức Thánh Linh làm công việc rao truyền tin lành của sự cứu rỗi mà Chúa Giêsu đã hoàn thành cho đến cùng trái đất và làm cho con người nhận được sự cứu rỗi. 그래서 지금은 이제 성부 하나님의 시대도 아니고 또 성자 하나님의 시대도 아니고 성령 하나님의 시대라 이렇게 부를 수도 있습니다. Bây giờ không phải là cái thời đại của Đức Chúa Cha hay là cái thời đại của Đức Chúa Con mà là thời đại của Đức Thánh Linh nữa. 그러니까 성령 하나님은 그 복음을 교회를 통해서 증거하고 계십니다. Đức Thánh Linh làm chứng và rao truyền tin lành thông qua hội thánh cho đến cùng trái đất. 교회는 예수 그리스도라는 반석 위에서 계속해서 구원받은 사람들을 통해서 지어져 가고 있는 성전이다. 이렇게 말을 할 수도 있습니다. Dạ, chúng ta có thể nói là hội thánh là cái đền thờ đang được xây dựng bởi những người đã được sự cứu rỗi. Trên cái tảng đá là Đấng Christ Giêsu. 또 예수님은 이 교회의 산돌이라고도 불리웁니다. Dạ, Chúa Giêsu cũng là cái hòn đá sống của hội thánh này. 우리 성경 베드로 전서 한번 찾겠습니다. Dạ, chúng ta hãy tìm sách Phi-e-rơ nhất đoạn 2 ạ. 베드로 전서 2장입니다. Sách Phi-e-rơ nhất đoạn 2 ạ. 베드로전서 2장 4절 5절입니다. Dạ, sách Phi-e-rơ nhất đoạn 2 câu 4 và câu 5. 사람에게는 버림바가 되었으나 하나님께는 택하심을 입은 보배로운 산돌이신 예수에게 나와 5절 너희도 산돌같이 신령한 집으로 세워지고 예수 그리스도로 말미암아 하나님이 기쁘게 받으실 신령한 제사를 드릴 거룩한 제사장이 될지니라. Hãy đến gần Ngài là hòn đá sống bị loài người loại ra nhưng được Đức Chúa Trời lựa chọn và quý trọng. Câu 5, hãy để Ngài sử dụng anh em như những hòn đá sống mà xây nên ngôi nhà thiên liêng và nhờ Đức Chúa Giêsu Christ mà làm chức tế lễ thánh để dâng sinh tế thiên liêng đẹp lòng Đức Chúa Trời. 예수님은 보배로운 산돌 혹은 모퉁이돌이라고도 하는데요. Dạ. Đức Chúa Giêsu là hòn đá sống quý giá và là hòn đá gốc nhà. 5절에 있는 것처럼 구원받은 사람들도 예수님처럼 산돌이 되어서 신령한 집으로 세워져야 합니다. Dạ. Trong câu 5 thì cơ đốc nhân được sự cứu rỗi cũng phải được xây dựng trên ngôi đền thánh là hòn đá sống giống như Chúa Giêsu. 관련된 성경 한 구절 더 찾겠습니다. 에베소서 2장입니다. Dạ, bây giờ chúng ta hãy tìm sách Ê-phê-sô đoạn 2 ạ. 에베소서 2장 Sách Ê-phê-sô đoạn 2. 이 장 20절입니다. Dạ, đoạn 2 câu 20. Đoạn 2 câu 20 ạ. 20절 너희는 사도들과 선지자들의 터 위에 세우심을 입은 자라 그리스도 예수께서 친히 모퉁이 돌이 되셨느니라. Anh em được xây dựng trên nền của các sứ đồ và các nhà tiên tri mà Đấng Christ Giêsu là đá gốc nhà. 21절 그의 안에서 건물받아 서로 연결하여 주 안에서 성전이 되어가고. Dạ, câu 21 ạ. Trong Ngài cả ngôi nhà được kết hợp với nhau và trở thành một đền thờ thánh trong Chúa. 자, 22절은 함께 읽겠습니다. Dạ, câu 22 chúng ta hãy cùng nhau đọc ạ. 너희도 성령 안에서 하나님의 거하실 처소가 되기 위해서 예수 안에서 함께 지어져 가느니라. 예수 안에서 함께 지어져 가느니라 라는 말씀 보면요. 교회가 아직 완성되지 않았고 지금도 계속 지어져 가고 있다는 걸 알 수가 있어요. Theo cái lời này thì chúng ta có thể biết là trong Ngài anh em cũng được xây dựng thì hội thánh chưa được hoàn thành và bây giờ cũng đang liên tục được xây dựng. 그렇다면 이 교회는 언제 완성될까요? Như vậy thì cái hội thánh này khi nào được hoàn thành nữa? 그리스도께서 공중에 재림하실 때 교회가 완성되고 공중에 재림하시는 주님은 완성된 교회를 데려가십니다. Khi mà Đấng Christ tái lâm trên không trung thì hội thánh được hoàn thành và Chúa tái lâm trên không trung sẽ dẫn hội thánh đã được hoàn thành đi. 마치 신부가 모든 준비를 마치면 이제 신랑이 신부를 이렇게 데려가잖아요. Giống như cái việc nếu như mà cô dâu hoàn tất mọi sự chuẩn bị thì Chúa rể dẫn cô dâu theo và đi. 주님이 이제 공중에 재림하시면 이 땅에 있는 모든 이제 성도들이 주님을 만나러 공중에 올라가요. 순식간에 호련히 변화돼서 올라가게 되는데 그리고 7년 동안 어린 양의 혼인 잔치에 참여할 겁니다. Nếu như là Chúa tái lâm trên không trung thì mọi tín đồ ở trong hội thánh là thân thể của Chúa trong chốc lát bỗng nhiên được biến hóa rồi tiếp đón Chúa trên không trung
và sẽ tham gia vào cái bữa tiệc hôn nhân của chiên con trong vòng 7 năm. 그래서 지금도 하나님의 교회는 지어져 가고 있습니다. Bây giờ hội thánh của Đức Chúa Trời cũng đang được xây dựng. 한 사람이 구원을 받으면 그는 함께 지어져 가고 있는 교회의 한 일원이 되는 겁니다. Nếu như một người nào đó được sự cứu rỗi thì người đó cùng trở thành cái thành viên của hội thánh đang được xây dựng. 이 사실이 얼마나 영광스럽고 큰 일인지 복된 일인지 지금은 모를 수도 있습니다. Bây giờ chúng ta cũng không biết rõ cái sự thật này vinh quang biết bao nhiêu và có phước biết bao nhiêu. 하지만 성경을 좀 계속 배우다 보면 이것이 얼마나 위대한 일인지 점점 더 알 수가 있을 겁니다. 그리고 주님 앞에 설 때는 그 교회의 영광과 축복이 무엇인지를 더욱더 확실하게 알 수 있게 될 겁니다. Nhưng nếu chúng ta học kinh thánh thì chúng ta có thể biết được là cái việc này vĩ đại biết bao nhiêu, và không lâu nữa nếu chúng ta đứng trước mặt Chúa thì chúng ta sẽ trải nghiệm cái vinh quang đó và cái sự chúc phúc đó trên thực tế. 교회의 최대 사명은 복음을 전파하는 겁니다. Cái sứ mạng lớn nhất trong hội thánh là cái truyền giảng tin lành. 하나님께서는 교회를 세계의 모든 것 만물 위에다가 분명히 두셨습니다. Đức Chúa Trời đặt hội thánh ở nơi cao nhất trên vạn vật. 교회를 통해서 복음이 전해져야만 하기 때문입니다. Bởi vì thông qua hội thánh tin lành mới được truyền giảng. 이 세상에서 사람의 영혼을 천국으로 이끌 수 있는 유일한 사람들이 바로 교회입니다. Chỉ hội thánh thật mới có thể dẫn dắt linh hồn của con người trên thế gian này vào thiên đàng. 우리 성경 에베소서 1장 앞에 1장입니다. 22절. Chúng ta tìm đoạn 1 ở đằng trước ạ. Ephesos đoạn 1 ạ. 1장 22절. Câu 22 ạ. 또 만물을 그 발 아래 복종하게 하시고 그를 만물 위에 교회의 머리로 주셨느니라. Ngài đã đặt vạn vật dưới chân Đấng Christ và lập Đấng Christ làm đầu mọi sự vì hội thánh. 23절은 함께 읽겠습니다. Câu 23 chúng ta hãy đọc cùng nhau ạ. 교회는 그의 몸이니 만물 안에서 만물을 충만케 하시는 자의 충만이니라. 그 세상의 모든 것은 언젠가는 다 사라질 것이기 때문에 일시적이고 잠정적인 것뿐입니다. Vạn vật của thế gian này sẽ biến mất hết, vì vạn vật của thế gian này là những cái tạm thời mà thôi. 그런데 교회는 영원합니다. Nhưng mà hội thánh thì đời đời ạ. 따라서 그 어떤 만물보다도 교회는 더 존귀합니다. Do đó hội thánh quý giá hơn vạn vật của thế gian này. 하나님께서 지금 이 베트남에서 어느 곳에 가장 큰 관심을 두고 계실까? Bây giờ Đức Chúa Trời đặt sự quan tâm nhất ở đâu của Việt Nam ạ? 대한민국 전문가요? 베트남 전문가요? 세계 1순위 뭐 어딘가요? Chính phủ Việt Nam hay là các doanh nghiệp hay là ở đâu ạ? 하나님이 가장 관심을 두고 계신 곳이 바로 교회입니다. Nơi mà Đức Chúa Trời đặt sự quan tâm nhất chính là hội thánh ạ. 하나님께서는 만물 위에 하나님의 교회를 두시고 예수 그리스도를 교회의 머리로 두셨습니다. Đức Chúa Trời đặt hội thánh của Đức Chúa Trời trên vạn vật và lập Đấng Christ làm đầu của hội thánh. 그래서 그 교회 안에 우리가 붙어 있다라는 게 정말 영광스러운 일인 겁니다. Chúng ta không biết được cái sự thật là chúng ta đang ở trong hội thánh đó vinh quang biết bao nhiêu ạ. 성경 고린도전서 12장입니다. Chúng ta hãy tìm sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 12 ạ. 고린도전서 12장입니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 12 ạ. 12장 13절입니다. Đoạn 12 câu 13 ạ. 자, 우리가 12장 13절입니다. Đoạn 12 câu 13 ạ. 우리가 유대인이나 헬라인이나 종이나 자유자나 다 한 성령으로 세례를 받아 한 몸이 되었고 또 다 한 성령을 마시게 하셨느니라. Vì chúng ta dù là người Do Thái hay Hy Lạp, nô lệ hay tự do, tất cả đều đã được chịu báp têm trong một thánh linh để trở thành một thân thể. Tất cả đều được uống chung một thánh linh. 이 말씀은 교회 안의 사람들, 구원받은 모든 사람들이 인종, 신분, 계급 혹은 모든 인간적인 조건을 다 초월해서 한 성령으로 세례를 받아서 정확히 한 몸이 됐다라는 뜻입니다. Cái lời này có nghĩa là những người được sự cứu rỗi vượt trên mọi điều kiện của con người, tức là chủng tộc hay là thân phận hay là giai cấp mà nhận được báp têm bởi một thánh linh và trở thành một. 우리가 구원받을 때 받은 성령은 똑같이 다 한 성령입니다. Thánh linh mà chúng ta nhận được là một thánh linh giống nhau hết. 사도 베드로가 사도행전 2장에서 죄의 사함을 얻으라 그리하면 성령을 받으리니라고 말을 했고 갈라디아 3장에서 사도 바울은 너희가 성령을 받은 것이 듣고 믿음으로냐 아니면 행함으로냐라고 물었잖아요. 그리고 에베소서 1장 13절에도 우리가 복음의 말씀, 그 말씀, 진리의 말씀을 듣고 믿어 그 안에서 성령으로 인치심을 받았다라고 성령은 분명히 이야기를 하고 있어요. Sứ đồ Phi-e-rơ đã nói là nhận báp têm để được tha tội, mình rồi sẽ nhận lãnh quà tặng là Đức Thánh Linh. Và sứ đồ Phaolô đã nói là
anh em đã nhận lãnh Thánh Linh là nhờ vào công việc của luật pháp hay là bởi nghe và tin? Và trong Ngài anh em là người đã được nghe lời chân lý, là tin lành mà anh em được cứu rỗi. Cũng trong Ngài anh em đã tin và được đóng ấn bằng Đức Thánh Linh như lời hứa. 우리는 예수님이 죽으시고 또 그래서 흘리신 피 때문에 모든 죄에 대한 심판에서 무조건적으로 완전한 면제를 받았습니다. Chúng ta được miễn trừ vô điều kiện trong cái sự phán xét về tội lỗi bởi sự chết của Chúa Giêsu và bởi máu của Chúa Giêsu. 그래서 죄 사함을 받았고 또 구원의 선물을 받았을 뿐만 아니라 성령이라는 선물을 받은 겁니다. Không chỉ như vậy, chúng ta được tha thứ về tội lỗi và nhận được cái sự cứu rỗi. Đồng thời chúng ta cũng nhận được Thánh Linh là tặng phẩm. 성령은 예수 그리스도의 영입니다. Đức Thánh Linh là linh của Đấng Christ. 따라서 뭐 성령이 내 안에 들어와 계신다. 이 말은 다른 말로 쉽게 말을 하면 예수님께서 예수 그리스도께서 내 안에 계신다. 이렇게 말을 할 수 있어요. Do đó cái lời nói là Đức Thánh Linh ở trong tôi và chúng ta cũng có thể nói là Đấng Christ ở trong tôi là hai cái lời này giống nhau. 데살로니가서 5장 10절에 예수님께서 우리를 위해서 죽으사 우리가 깨든지 자든지 자기와 함께 살게 하려 하셨느니라. 라고 기록되어 있습니다. Trong sách Thessalonica nhất đoạn 5 có ghi là Đấng đã chết vì chúng ta để chúng ta hoặc thức hoặc ngủ đều được sống với Ngài. 그리고 고린도후서 1장 22절에도 또한 저가 우리를 인치시고 보증으로 성령을 우리 마음에 주셨다라고 기록하고 있어요. Và trong sách Cô-rinh-tô nhì đoạn 1 cũng đã có ghi chép là Ngài cũng đã đóng ấn Ngài trên chúng ta và ban Thánh Linh của Ngài vào lòng chúng ta để làm bảo chứng. 그 성령 하나님은요, 교회 안에 구원받은 사람들 속에 들어와 계시는 동시에 또 교회의 머리, 교회 안에도 계십니다. Đức Thánh Linh vừa ở trong cơ đốc nhân được sự cứu rỗi và vừa là đầu của hội thánh. 그러니까 이 성령이 교회 전체의 머리라고도 할 수 있어요. 그 성령하고 우리 개인 안에 들어와 있는 성령이 다 같은 성령입니다. Đức Thánh Linh là đầu của toàn thể hội thánh và Đức Thánh Linh mà ở trong chúng ta đều là Đức Thánh Linh giống nhau hết. 이 교회 안에서 역사하시는 성령은 또 내가 개인적으로 그 성령의 뜻대로 살지 않으면 굉장히 근심하십니다. Đức Thánh Linh làm việc trong toàn thể hội thánh, nhưng mà mình không sống theo ý muốn của Ngài thì Ngài lo lắng bên trong mình. 사도 바울은 하나님의 성령을 근심하게 하지 말라라고 분명히 말을 했습니다. Và sứ đồ Phaolô đã nói là anh em chớ làm bồ Đức Thánh Linh của Đức Chúa Trời. 그리고 이 성경 안에 크게 세 가지 가르침이 있다라고 말을 할 수 있는데요. Và trong Kinh Thánh có ba cái lời dạy quan trọng. 첫 번째는 예수님의 피로만 구원을 받는다는 사실입니다. Điều thứ nhất là chúng ta nhận được sự cứu rỗi chỉ bởi máu của Chúa Giêsu. 그 찬송가에도 나의 죄를 씻기는 예수의 피밖에 없네라는 그 가사가 있는데 그 말씀처럼 구원을 받을 수 있는 다른 방법은 없습니다. Không có cái phương pháp nào khác để chúng ta được sự cứu rỗi, giống như trong cái lời bài hát thánh ca như thế này, chỉ có máu của Chúa mới rửa được tội lỗi của tôi mà thôi. 두 번째로 예수님의 피로 거듭난 성도들은요 반드시 주님의 몸된 교회 안에 붙어 있어야만 한다라는 겁니다. Cái điều thứ hai, những tín đồ đã được sự cứu rỗi bởi máu của Chúa nhất định phải dính vào trong hội thánh là thân thể của Chúa. 성경은요 주님의 몸으로 부르심을 받은 사람들 우리죠. 그 사람들은 반드시 예수님의 그 안에 붙어 있어야만 하고 그렇지 않으면 절대로 올바로 신앙생활을 할 수 없다라고 말씀하십니다. Kinh Thánh nói là những cái tín đồ đã được tái sinh phải dính vào trong hội thánh là thân thể của Chúa thì mới được kết quả và mới có thể làm đời sống đức tin đúng đắn giống như con cái của Đức Chúa Trời. 이제 구원받았으니까 천국에만 가면 된다라고 생각하는 성도는 절대로 열매를 얻을 수가 없습니다. Và cái tín đồ nào suy nghĩ là từ giờ tôi đã được sự cứu rỗi rồi, nếu như tôi đi thiên đàng nữa thôi thì là được, người đó là cái người không kết trái. 이 성경 고린도전서 3장에 그 구원을 받기는 받되 불 가운데 얻은 자 같다라는 표현이 있는데요. 그런 사람들을 통해서는 결코 열매를 맺을 수가 없습니다. Giống như cái lời trong Cô-rinh-tô nhất đoạn 3 câu 15 nói là về phần người ấy sẽ được cứu nhưng dường như qua lửa, thì thông qua cái người như thế này tuyệt đối không thể sinh trái được. 그리고 세 번째로 주님께서 이 교회에게 명하신 가장 큰 사명이 뭐냐면 복음을 땅 끝까지 전하는 겁니다. Và cái điều thứ ba, sứ mạng lớn nhất mà Chúa đã ra lệnh cho hội thánh là rao truyền tin lành đến cùng trái đất. 주님께서는 우리에게 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되라라고 분명히 하셨습니다. Chúa đã nói là các con hãy làm chứng cho ta đến cùng trái đất. 땅 끝까지 복음을 전하는 것, 그 바로 성령께서 교회 우리들을 통해서 하시는 일입니다. Cái việc rao truyền tin lành cho đến cùng trái đất chính là cái việc Đức Thánh Linh làm việc trong hội thánh. 성경 빌립보서 1장 찾겠습니다. Và chúng ta hãy tìm sách Philip đoạn 1. 빌립보서 1장입니다. Sách Philip đoạn 1 ạ. 빌립보서 1장입니다.
5절. Sách Philip đoạn 1 câu 5 ạ. 첫날부터 이제까지 복음에서 너희가 교제함을 인함이라. Vì từ ngày đầu cho đến bây giờ, anh em đã cộng tác với tôi trong việc rao truyền tin lành. 6절은 함께 읽겠습니다. Câu 6 chúng ta hãy đọc cùng nhau ạ. 너희 속에 착한 일을 시작하시니가 그리스도 예수의 날까지 이루실 줄을 우리가 확신하노라. 자, 빌립보 성도들은 구원받는 그 첫날부터 복음 안에서 함께 계속 교제했습니다. Những tín đồ họ Thánh Philip đã cùng nhau thông công trong tin lành từ cái ngày đầu tiên ạ. 여기서 사도 바울이 하나님께서 너희 속에 착한 일을 시작하셨다라고 이야기를 하는데요. 너희 속, 이거 교회 속이죠. 교회 아닙니다. 그리고 착한 일은 당연히 복음을 전하는 일입니다. Sứ đồ Phaolô đã nói là Đấng đã bắt đầu làm việc lành trong anh em. Ở đây sứ đồ Phaolô nói là trong anh em, tức là hội thánh, và việc lành là cái việc rao truyền tin lành. 당연히 세상에서도 죽을 수 있는 그런 위험에 처한 사람을 구원해내는 것, 그것이 굉장히 귀하고 큰 일일 겁니다. Trên thế gian này không có cái việc lành nào lớn hơn việc cứu sinh mạng của cái người nguy cơ đối mặt với cái chết. 근데 하나님께서 보실 때 그것보다 더 착하고 선한 일은 지옥 갈 수밖에 없는 그 영혼들에게 복음 전해서 그들의 영혼을 구원을 받게 하는 일입니다. Mà khi Đức Chúa Trời nhìn xem thì cái việc lành hơn bất cứ cái việc gì khác là cái việc rao truyền tin lành cho những cái linh hồn chắc chắn phải đi xuống địa ngục được sửa tội. 우리가 구원받을 때 그 착한 일이 우리에게 먼저 이루어진 겁니다. Khi mà chúng ta được sửa tội thì cái việc lành đó đã được thực hiện cho mỗi người trong chúng ta. 그리고 하나님께서는 교회에 복음을 전파할 사명을 주시고 예수의 날, 곧 주님께서 재림하실 그 날까지 그 사명을 잘 감당하라고 말씀하셨습니다. Và Đức Chúa Trời ban cho hội thánh cái sứ mạng truyền bá tin lành và nói là chúng ta hãy gánh vác sứ mạng đó cho đến ngày của Chúa Giêsu, tức là ngày Chúa Giêsu tới lâm. 그리고 요한 1서 1장 찾아보겠습니다. Và chúng ta hãy tìm sách Giăng nhất đoạn 1 ạ. 요한 1서 1장입니다. Giăng nhất đoạn 1 ạ. 요한 1서 1장 Sách Giăng nhất đoạn 1 3절입니다. câu 3 ạ. 요한 1서. Giăng nhất đoạn 1 ạ. 여러 가지 이 비유를 통해서 교회가 무엇인지를 한 번 더 생각을 해보도록 하겠습니다. Dạ, bây giờ chúng ta hãy cùng nhau suy nghĩ về nhiều cái thuộc tính của hội thánh thông qua nhiều cái ứng dụng. 1장 3절입니다. Dạ, câu 3 ạ. 함께 읽겠습니다. Chúng ta hãy đọc cùng nhau ạ. 우리가 보고 들은 바를 너에게도 전함은 너희로 우리와 사귐이 있게 하려 함이니 우리의 사귐은 아버지와 그 아들 예수 그리스도와 함께 함이라. 그러니까 이 교회 안에는요, 참으로 구원받은 형제 자매들 간의 사귐이 있고 또 하나님과 그 아들 예수 그리스도와 함께하는 사귐이 있습니다. Ở trong hội thánh thực sự có cái sự tương giao của những anh chị em được sửa đổi và có sự tương giao cùng với Đức Chúa Trời và cùng với con Ngài là Đức Chúa Giêsu Christ. 그러니까 신앙생활 하면은 이제 형제 자매들 간의 사귐 그리고 주님과 나와의 사귐 그런 걸 의미합니다. Cái đời sống đức tin được định nghĩa là sự tương giao giữa tôi với anh chị em và sự tương giao giữa tôi với Chúa. 그래서 고린도전서 1장 9절에서도 사도 바울이 너희를 불러 그의 아들 예수 그리스도 우리 주로 더불어 교제케 하시는 하나님은 미쁘시도다라고 말씀한 적 있습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói trong cái sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 câu 9 là Đức Chúa Trời là đấng thành tín, Ngài đã kêu gọi anh em vào sự tương giao với con Ngài là Đức Chúa Giêsu Christ Chúa chúng ta. 그리고 하나님은 성경의 여러 가지 그 비유를 통해서 교회가 어떤 역할을 하는지를 분명히 설명하셨는데요. Dạ, và Đức Chúa Trời đã giáo huấn cái điều gì đó về cái hội thánh thông qua nhiều cái ứng dụng. 그 요한복음 15장에서는 예수님이 포도나무이고 또 성도들 구원받은 사람들은 포도나무의 가지라고 분명히 비유를 하셨습니다. Dạ, và trong sách Giăng đoạn 15 có nói về ẩn dụ về cây nho và cành nho giống như là Chúa Giêsu với những người được sự cứu rỗi. 가지가 포도나무에 붙어있지 않으면 말라져서 버리우는 것처럼 구원받은 성도가 교회 안에 붙어있지 않으면 그 구원받은 성도도 생명활동을 하지 못한다라는 겁니다. Dạ. Nếu như tín đồ được sự cứu rỗi không dính vào hội thánh và rời xa hội thánh thì sự sống không thể hoạt động giống như là cành nho nếu mà tách rời cây nho thì sẽ bị héo rồi chết. 그 포도나무 가지가 이렇게 생명활동을 한다라는 게 무슨 의미일까요? Dạ, cây nho và cây nho nó hoạt động và nó sống như thế nào ạ? 그냥 가지가 포도나무에 붙어 있으면 그 포도나무 뿌리로부터 그 진액이 올라오고 그 진액을 공급을 받아서 포도나무 가지가 결국은 열매를 풍성하게 맺는 거예요. Nếu như cành nho
dính vào cây nho thì được cung cấp chất dinh dưỡng từ rễ lên và nó có thể kết trái rất là phong phú. 그런 것처럼 구원받은 사람도 교회 안에 붙어 있어서 성령이 계속 공급해 주시는 그런 영양분을 계속 공급받고 그러면 그 사람을 통해 하나님께서 큰 일을 하고 새로운 영혼을 탄생시키는 겁니다. Tức là nếu tín đồ được sự cứu rỗi dính vào hội thánh thì khi nhận được sức lực mà Đức Chúa Trời cung cấp cho, rồi thông qua cái người đó mà được sinh ra linh hồn mới. 그리고 교회는 그리스도의 몸이라고 비유가 되기도 합니다. Và hội thánh được ứng dụ như là thân thể của Đấng Christ. 그래서 성경 이제 로마서 12장 그리고 고린도전서 12장에서는 교회가 바로 예수님의 몸이라고 설명을 많이 하고 있어요. Sách Roma đoạn 12 và Cô-rinh-tô nhất đoạn 12 biểu hiện Chúa Giêsu là đầu, hội thánh là thân thể và tín đồ là chia thể của thân thể. 그러니까 주님이 도우시고 주님이 계속 공급을 하기 때문에 그 교회에 붙어 있을 때 그런 영양분을 모두 공급받을 수 있다라는 의미입니다. Hai cái đoạn kinh thánh này giải thích sự thật là sự giúp đỡ của Chúa và sự cung cấp của Chúa được thực hiện thông qua hội thánh. 그래서 구원받은 지체들이 서로 돌봐주고 또 서로 도와줘야 합니다. Và hai cái đoạn kinh thánh này dạy dỗ là những chia thể được sự cứu rỗi phải chăm sóc nhau và giúp đỡ lẫn nhau. 목이 간지러우면 손이 가만히 있을 수가 없잖아요. 새끼 발가락이 다치면 온 몸이 거기에 집중해서 함께 아파하고 상태를 살피잖아요. Nếu như mà chúng ta ngứa cổ thì tay của chúng ta không được giả vờ không biết, và dù chỉ một cái ngón chân của chúng ta bị đau thì toàn chi thể của chúng ta bị đau và chúng ta phải cùng nhau xem xét cái tình huống đó. 당연하지만 교회 안에서 누군가 어렵다면 서로 관심을 갖고 도와주는 게 맞습니다. Giống như vậy thì nếu cái người nào khó khăn trong hội thánh thì mọi người chúng ta phải quan tâm nhau và giúp đỡ cho lẫn nhau. 또 하나님은 교회를 가리켜서 하나님의 성전이라고 비유를 하셨어요. Hơn nữa Đức Chúa Trời biểu thị hội thánh là đền thờ của Đức Chúa Trời. 그러니까 교회는 하나님께서 거룩하게 구별시킨 곳입니다. Hội thánh là cái nơi Đức Chúa Trời biệt riêng một cách thánh khiết. 그래서 하나님께서는 자기 이름을 위해서 교회를 지키십니다. Và Đức Chúa Trời bảo vệ cái hội thánh vì danh của Chúa. 그래서 죄를 짓지 않기 위해서 교회 안에 들어오는 거예요. Do đó mà để chúng ta không phạm tội thì chúng ta đi vào hội thánh là được. 교회 안에 거하면 주님께서 오히려 지켜주시고 교회는 우리의 피난처와 안식처가 됩니다. Nếu người nào đi vào hội thánh thì Chúa giữ gìn cho cái người đó, và hội thánh là cái nơi tị nạn và là cái nơi yên nghỉ của người đó. 예수님께서 말씀하시기를 평안을 내가 너희에게 주노라. 내가 주는 이 평안은 세상에 주는 것과 같지 아니하니 곧 나의 평안을 너희에게 주노라라고 말씀하셨습니다. Chúa Giêsu đã nói là ta ban sự bình an của ta cho các con, sự bình an ta cho các con không giống như thế gian cho. Trong sách Giăng đoạn 14 câu 27 đã nói như vậy. 교회 안에 예수님이 주시는 평안이 있는 겁니다. Ở trong hội thánh có cái sự bình an mà Chúa Giêsu ban cho. 교회는 그리스도의 신부로 비유가 되기도 합니다. Và hội thánh được ứng dụ là cô dâu của Đấng Christ. 신랑을 기다리는 신부는 당연히 깨끗하고 아름다워야 합니다. Cô dâu được khi mà đợi chờ Chúa rể thì cô dâu đó phải trong trắng và đẹp. 우리 신랑 되신 예수님은 완벽하고 또 거룩하기 때문에 우리 신부와 같은 이 교회를 그 예수님답게 예수님처럼 거룩하게 만들어 가십니다. Chúa Giêsu là Chúa rể của chúng ta, là Đấng rất là trong sạch và thánh khiết, cho nên là Chúa Giêsu đó, Chúa rể đó cũng muốn làm cho cô dâu đó thánh khiết giống như là Chúa rể. 또 교회는 목자가 이끌어가는 양 무리로 표현이 되기도 합니다. Và hội thánh cũng được ứng dụ là cái bầy chiên của người chăn chiên. 그래서 양들이 목자가 지시하는 대로 따르듯이 교회는 주님의 말씀에 순종해서 주님이 하라는 대로 따라가는 그런 무리들입니다. Hội thánh chúng ta phải trở nên nhóm mà những người ở đó hoàn toàn vâng phục theo cái lời Chúa, giống như là những cái con chiên đi theo cái chỉ thị của những chỉ thị của người chiên. 그래서 목자이신 예수님께서 뭐 이리 가라라고 말을 하면요, 우리는 양처럼 따라야 되는데 마음대로 고집하고 마음대로 살면 당연히 늑대밥이 되겠죠. Nếu mà Chúa Giêsu là cái người chăn thì chúng ta là những cái con chiên. Chúa Giêsu nói là hãy đi lối này, nhưng mà những con chiên như chúng ta làm theo tấm lòng và cố chấp thì cái kết cục là chúng ta sẽ trở thành đồ ăn của sói. 그리고 성경에서 이 교회는요, 주막으로 표현이 되기도 합니다. Và trong sách Luca đoạn 10, hội thánh được ứng dụ là quán trọ. 성경 누가복음 10장에 보면 이제 그 선한 사마리아인이 거의 죽게 된 한 사람을요, 이제 치료를 해주고 그 사람을 주막으로 데려가는 장면이 나옵니다. Ở trong sách Luca đoạn 10 có nói về cái người Samari nhân lành chữa trị cho cái người sắp chết,
bằng dầu và rượu nho và đỡ cái người sắp chết đó lên cái con vật của mình, rồi đưa cái người đó đến quán trọ. 이제 그 사람이 이제 주막 주인에게 두 데나리온을 주면서요. 이 사람을 돌봐주십시오. 돈이 더 들면 부비가 더 들면 내가 돌아올 때에 다시 갚겠습니다라고 말을 하고 합니다. Cái người đó đưa cho cái người quán trọ 2 denier và nói là hãy săn sóc người này, nếu tốn hơn nữa khi tôi trở về tôi sẽ hoàn lại cái số tiền đó và rời đi. 그러니까 선한 사마리아인은 예수님을 가리키는 거고 그 주막의 주인은 바로 성령 하나님을 가리키는 겁니다. Cái người Samari thiện lành biểu thị là Chúa Giêsu và cái chủ quán trọ đó tượng trưng cho Đức Thánh Linh. 이 교회의 주인은 성령이라고 말할 수 있고요. 교회 안에는 예수님이 주신 두 데나리온, 바로 은혜와 진리가 있습니다. Và chủ của cái hội thánh này là Đức Thánh Linh và 2 denier mà Chúa Giêsu ban cho, tức là hội thánh đó có cái ân huệ và có chân lý. 쉽게 말하면 이 은혜는 예수님의 피이고 진리는 예수님의 말씀입니다. Ân huệ là máu của Chúa và chân lý là được hiểu là lời của Chúa. 이 주막에 관한 비유는요, 교회가 우리 영혼을 치료해 주는 곳이라는 걸 분명히 설명하는 겁니다. Ẩn dụ về cái quán trọ này giải thích là hội thánh là cái nơi chữa lành linh hồn của chúng ta. 또한 교회는 세상의 빛입니다. Và hội thánh là cái nơi mà để cho thế gian tin vào đó. 교회를 그래서 촛대라고 성경은 표현을 하고 있습니다. Chúa Giêsu đã ban lời Chúa trong hội thánh. 빛을 촛대에서 빛이 발하는 것처럼요, 하나님의 몸된 교회는 세상에 빛을 발하는 존재입니다. Và hội thánh là cái thân thể của Chúa, là cái sự tồn tại phát ra ánh sáng trong thế gian. 이 교회 안에서는 무슨 일이 일어나고 있을까요? Nếu như vậy thì trong hội thánh này cái việc gì sẽ được thực hiện? 하나님의 사랑이 이루어지는 곳입니다. Trước hết tình yêu thương của Đức Chúa Trời được thực hiện. 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 부어졌잖아요. 그리고 그 사랑이 실천이 되는 곳을 바로 교회라고 합니다. Nơi mà tình yêu thương của Đức Chúa Trời tuôn đổ vào trong chúng ta, và cái nơi thực hiện tình yêu thương được Đức Chúa Trời tuôn đổ vào chính là hội thánh. 교회는 서로 돌봐주는 것이고 또 그 허물을 서로 덮어주는 곳입니다. Hội thánh là nơi giúp đỡ lẫn nhau và che lấp vô số tội lỗi. 잠언의 17장 9절에는 허물을 덮어주는 자는 사랑을 구하는 자다라는 말씀이 있습니다. Cái giải Châm ngôn đã nói là người nào che đậy lỗi lầm tìm kiếm tình yêu thương. Trong sách Châm ngôn đoạn 17 câu 9 đã nói như thế. 교회라는 곳은 이제 뭐 청문회처럼 죄를 들춰내는 그런 곳이 아니라요, 사랑으로 서로 덮어주는 곳이라고 말할 수 있습니다. Hội thánh không phải là cái nơi mà đào bới tội lỗi hay là cái nơi định tội mà giống như cái phiên điều trần, mà là cái nơi che lấp tội lỗi bằng tình yêu thương. 또한 하나님께서는 교회를 하나가 되는 방향으로 계속 이끌어가고 계십니다. Và Đức Chúa Trời dẫn dắt hội thánh trở thành một. 교회에는 성령의 인도하심과 가르치심이 충만합니다. Hội thánh là cái nơi đầy dẫy sự dẫn dắt và cái sự dạy dỗ của Đức Thánh Linh. 구원받은 지 얼마 안 된 성도는 그런 걸 잘 못 느끼겠지만 교회 안에서 신앙생활을 계속 하다 보면 점점 성령께서 분명히 역사한다라는 것을 느끼고 알게 됩니다. Tín đồ được sự cứu rỗi chưa được bao lâu thì sẽ không có cảm nhận được về cái năng lực của Đức Thánh Linh, nhưng mà trong khi làm đời sống đức tin thì cái tín đồ đó ở trong hội thánh thì dần dần sẽ trở nên cảm nhận được và biết rõ cái công việc của Đức Thánh Linh hơn. 진짜 이 교회 안에 성령의 역사가 있습니다. Và cái hội thánh thực sự là cái hội thánh mà có cái sự làm việc của Đức Thánh Linh. 참된 교회는요, 하나님의 사랑으로 하나 되고 머리 대신 주님의 뜻을 행하는 교회입니다. Hội thánh thật là nơi chúng ta trở nên một trong tình yêu thương của Chúa và là nơi chúng ta thực hiện ý muốn của Chúa là đầu của hội thánh. 그 교회의 의미와 역할을 이렇게 잘 깨달을수록 신앙생활을 더 잘할 수 있습니다. Chúng ta phải hiểu rõ là ý nghĩa của hội thánh và cái vai trò của hội thánh thì chúng ta mới có thể làm đời sống đức tin tốt được. 물고기가 물을 떠나서는 살 수 없잖아요. 그러듯이 구원받은 그리스도인은 교회를 떠나서는 결코 신앙생활에서 승리할 수 없습니다. Cơ đốc nhân được sự cứu rỗi xa rời hội thánh thì tuyệt đối không thể nào chiến thắng trong cái đời sống đức tin, giống như là con cá nếu mà rời khỏi nước thì không thể sống được. 그러니까 그리스도인들은요, 반드시 교회의 지체로서 교회 안에 거해야만 합니다. Do đó cơ đốc nhân được sự cứu rỗi nhất định phải ở trong hội thánh. 우리 잠깐 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta sẽ cầu nguyện kết thúc. 주님께서 우리에게 주신 귀한 구원의 선물을 항상 기억합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời vì Đức Chúa Trời cho chúng con luôn nhớ về cái tặng phẩm của Đức Chúa Trời. 정말로 너무나 소중한 이 영생을 우리가 선물로 받았습니다.
Cảm tạ Đức Chúa Trời vì Đức Chúa Trời đã cho chúng con nhận được cái sự sống đời đời ạ. 우리가 무엇으로 이 은혜를 갚을 수가 있겠습니까? Chúng con đã nhận được cái ân huệ mà cái ân huệ quý giá mà Đức Chúa Trời đã ban cho. 또한 주께서 우리에게 이 교회를 주셨습니다. Xin Đức Chúa Trời cũng ban cho chúng con những cái mà chúng con cần thiết nữa. 세상에서 가장 높은 이 교회 안에 우리가 살고 있습니다. Chúng con đang sống trong cái thế gian mà xấu xa nhất và xin Đức Chúa Trời luôn giúp cho chúng con sống trong hội thánh. 또 우리가 세상에서 가장 큰 사명인 복음 전파의 사명을 또 감당하고 있음을 감사히 여깁니다. Cảm tạ Chúa vì Đức Chúa Trời đã cho chúng con biết được cái ân huệ, cái sứ mạng lớn nhất là rao truyền tin lành. 우리 더욱더 서로 사랑하게 하시고 또 연합할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Đức Chúa Trời giúp đỡ cho chúng con yêu thương nhau và hiệp lực với nhau. 주님의 그 고귀한 희생으로 그 피로 만들어진 이 교회, 우리가 이 교회에 붙들 수 있도록 항상 이 안에 거할 수 있도록 도우시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể luôn nhớ, luôn hiểu về cái hội thánh mà đã được Đức Chúa Trời xây dựng bằng máu và bằng cái sự chết. 여러 가지 어려움으로 인해 또 영육 간에 또 힘든 일 때문에 교회로 못 오는 형제 자매들 있는 줄 압니다. Trong chúng con, trong hội thánh của chúng con thì cũng có những cái anh chị em cũng yếu đuối và thiếu sức lực. 하나님께서 그 성도들에게 함께 해주시고 하나님을 향한 마음을 주시고 또 믿음으로 또 교회 안에 거할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Đức Chúa Trời luôn ở cùng những cái anh chị em đó và xin Ngài luôn giúp đỡ cho những cái anh chị em đó mà có thể thông qua hội thánh mà được mạnh dạn hơn. 오늘의 이 시간 하나님께 참으로 감사를 드립니다. Trong cái thời gian này chúng con thật sự cảm tạ Đức Chúa Trời. 5월에 있는 한국인 전도 집회와 또 6월에 있는 베트남 전도 집회 그 기회를 우리가 잘 살릴 수 있도록 그 영혼을 전도하는 그 일에 힘쓸 수 있도록 도와주시옵소서. Không lâu nữa thì sẽ có cái hội thảo cho người Hàn Quốc và cái hội thảo Kinh Thánh dành cho người Việt Nam. Xin Đức Chúa Trời luôn giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể tận dụng cái cơ hội đó thật là tốt. 주님께 감사를 드리고 또한 우리 정말 주님을 사랑합니다. Chúng con thật sự cảm tạ Đức Chúa Trời và chúng con thật sự là yêu thương Đức Chúa Trời. 우리를 사랑하시는 고마우신 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con hợp ý thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Chúa Giêsu Giêsu Christ. Christ. Amen. 찬송가 함께 하시겠습니다. Giờ chúng ta sẽ hát thánh ca.